Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Vào mỗi dịp Tết thì ngoài bánh chưng, bánh tét, các loại mứt, những loại trái cây thì bánh in cũng được chọn để chưng trên bàn thờ cúng tổ tiên. Nguyên liệu và cách làm bánh in dẻo này rất là đơn giản, quan trọng là cái cách mình chọn bột, mình đóng bánh làm sao cho bánh thật là đẹp, dẻo mềm và để lâu vẫn thiệt là ngon. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh in dẻo này với Diễm nha. Bột để làm bánh in dẻo này thì mình bắt buộc phải dùng bột nếp chín. Bột nếp chín cái này thì mình phải mua nha, mình không tự làm được. Diễm có 2 cái gói bột của 2 hiệu khác nhau thì Diễm sẽ làm thử để mình xem, cùng một công thức nhưng mà nếu mà mình sử dụng cái hiệu bột khác thì bánh nó cũng sẽ khác. Đầu tiên mình đi chuẩn bị phần nhân bánh trước, thì ở đây Diễm có đậu xanh đã nấu chín. Diễm nấu 100g đậu xanh với 400ml nước và 1/3 muỗng cà phê muối. Cái cách nấu thì Diễm có để cái link ở phần miêu tả video. Khi mà mình nấu xong thì đậu nó sẽ nở mềm như vậy. Diễm sẽ cho vào đây 60g đường. Tiếp theo là 40g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Để cho nhân béo thơm hơn thì mình sử dụng 60g sữa đặc có đường. 30g bột bánh dẻo là bột để mình làm bánh in này luôn nha. 100ml nước. Và bây giờ mình mang cái hỗn hợp nhân này mình đi xay cho thật là nhuyễn nha. Diễm dùng cái máy xay cầm tay này. Sau khi xay xong nếu mà mình thấy lợn cợn thì mình có thể dùng rây mình rây lại. Diễm thấy nó rất là nhuyễn mịn rồi. Diễm cho cái hỗn hợp nhân này vào chảo. Và để cho nhân thơm hơn Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi mình bắt lên bếp và mình xào nhân luôn nha. Đầu tiên mình có thể mở lửa lớn và mình khuấy theo một chiều thật là đều tay. Khi mình thấy nhân bắt đầu nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình xào ở cái lửa trung bình này cho tới khi mà mình thấy nhân nó tạo thành khói. Thì lúc bắt đầu nhân đặc như vậy thì mình có thể hạ lửa thấp xuống tí xíu để tránh nó bị cháy bên dưới đó. Và mình có thể kiểm tra bằng cách là mình sờ thử. Nếu mà cái nhân nó không còn dính tay thì nhân đạt. Hoặc mình cũng có thể cân nhân đạt là nó dao động từ 400 cho tới 430g. Cho nhân ra một cái chén và mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lên trên mặt nhân để cho nhân nó thiệt là nguội rồi mình mới vo viên. Trong thời gian này thì mình đi nấu cái nước đường. Diễm sẽ sử dụng một cái nồi nhỏ. Diễm cho vào đây 150g đường. Mình dùng đường cát trắng nhuyễn thì cái màu bánh nó sẽ đẹp. Tiếp theo mình cho vào 50ml nước và Diễm bật cái lửa lớn. Mình nấu cho cái hỗn hợp đường này nó sôi lên. Mình khuấy nhẹ bên dưới tránh cho đường nó bị cháy nha. Khi mà mình thấy nước đường sôi cũng là lúc nó vừa tan thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 5,5. Và mình sẽ nấu cho cái nước đường nó sôi nhẹ như vậy trong khoảng thời gian là 3 phút nha. Trong thời gian này thì Diễm sẽ đi chuẩn bị nước cốt dừa. Diễm có 100ml nước cốt dừa. Diễm sử dụng ở đây là coconut milk. Thì cái bột bánh in nếu mà mình sử dụng nước thường không thì Diễm thấy nó không có ngon. Vì vậy Diễm sử dụng thêm nước cốt dừa. Còn nếu mà mình không thích thì mình có thể sử dụng nước lạnh bình thường. Sau 3 phút thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào trong nồi nước đường. Bật lửa thật là lớn, khuấy nhanh tay và mình thấy cái hỗn hợp nước cốt dừa đường này nó vừa sôi lên là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình nấu lâu thì nước cốt dừa nó sẽ mất đi cái độ béo. Mình để ở đây cho nước đường thiệt là nguội là mình có thể mang mình đi đóng bánh được nha. Để đóng bánh thì Diễm sử dụng khuôn bánh trung thu lò xo 100g. Diễm thấy là mình nên sử dụng cái khuôn lò xo, tại vì khi mà mình đóng bánh xong thì mình lấy bánh ra rất là dễ. Tùy mình thích cái hoa văn nào thì mình chọn thôi ha. Còn nếu mà mình không có khuôn thì mình cứ ép bánh vào một cái khuôn lớn, đợi bánh chắc lại rồi mình cắt thành những cái miếng nhỏ cũng được. Nhân sau khi mà nguội hẳn rồi thì mình sẽ chia nhân ra làm 8 phần bằng nhau, mỗi phần là 50g. Cái nhân này thì Diễm làm để cho nó thật là dẻo mềm luôn mình có thể kéo nó ra được luôn. Như vậy thì cái bánh mình để lâu nó vẫn mềm ngon, cái nhân nó không có bị khô. Mình chỉ cần vo lại là được, không cần phải quá tròn ha. Rồi mình để nhân sẵn ra như vậy
Nếu mà mình không làm liền á, thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho nhân nó bị khô nha. Để trộn bột cho bánh in này á, thì Diễm thấy mình nên sử dụng cái cối xay như vậy, cái lưỡi dao bằng sắt nha. Thì bột mình trộn rất là dễ, còn nếu không có thì mình cứ trộn bằng tay thôi. Và mỗi lần mình nên trộn tối đa là 3 bánh ha. Thì bây giờ Diễm cân ra đây là 70g bột bánh dẻo. Tùy bột cũ hay là bột mới đó, nhưng mà Diễm dùng hai cái hiệu bột khác nhau thì Diễm theo cùng cái công thức này Diễm thấy cũng rất là chuẩn. Nước đường trước khi mà cho vào bánh á, thì mình khuấy lên cho thật là đều, tại nước cốt dừa nó hay nổi lên trên. Và mình nên cho thêm tinh chất hoa bưởi giúp cho cái bột nó ngon hơn. Diễm không có nên Diễm cho tinh chất vani. Và mình sẽ cân vào đây là 50g nước đường. Lượng nước đường sẽ chiếm 0,7% lượng bột. Ví dụ như mình dùng 100g bột thì sẽ là 70g nước đường nha. Và mình xay cho cái bột nó trộn đều với nước đường khoảng 10 giây thôi. Mình không cần phải xay quá lâu. Và mình thấy khi mình xay xong á, cái bột nó tơi ra như vậy, nhưng nó có một cái độ ẩm ha. Và mình nên để bột tơi như vậy á, thì mình đóng bánh, cái bánh nó sẽ đẹp, mình đóng bánh dễ dàng hơn. Đầu tiên Diễm cân ra đây là 25g bột mình đã trộn với nước đường. Và mình sẽ cho bột vào trong cái khuôn. Mình lấy muỗng á, mình múc và mình cho bột mình rải đều ra như vậy. Thì những cái hoa văn của bánh á, khi mà mình đóng xong nó sẽ rõ nét hơn. Sau khi trải đều rồi á, thì mình cứ cho hết cái phần bột vào trong khuôn. Vừa cho vào á, thì mình lắc đều ha, cho bột nó trải đều ra. Rồi mình dùng tay đó, mình ém bột lại cho thật là chặt. Mình có thể sử dụng cái ngón cái hoặc ngón trỏ cũng được. Và mình ém cái phần bột ngay chỗ cái rìa của khuôn cho thật là chắc. Như vậy thì cái bánh nó sẽ sắc nét hơn. Sau khi mà mình ém bột chắc như vậy rồi nè, thì bây giờ mình lấy nhân bánh mình cho vào. Viên nhân thì mình ấn cho nó dẹp tí xíu ha. Và mình cho vào, rồi mình trải đều nó ra. Nhân này rất là mềm dẻo. Mình ấn cho cái nhân nó sát cái mí bánh luôn ha. Rồi mình cũng dùng cái ngón cái nè, mình tém cho cái nhân nó thật là đều, nó sát với lại cái thành của cái khuôn. Sau khi nhân đã đều rồi thì mình làm cái lớp bột cuối cùng. Bột này nếu mà mình để lâu thì nó hay bị đóng lại. Vì vậy mình nên dùng muỗng hoặc mình xay cũng được nữa. Mình làm cho nó tơi ra. Như vậy thì khi mà mình cho vào khuôn sẽ dễ dàng hơn. Diễm cân ra tiếp là 25g bột ha. Vậy là dưới khuôn mà 100g thì mình sẽ sử dụng là 50g bột và 50g nhân. Diễm thấy cái lượng này nó vừa. Tại vì nếu mà bột nhiều quá cũng không có ngon. Mình cho bột đầu tiên theo cái rìa của cái khuôn trước, sau đó mình trải đều ra. Bột khi mà mình chưa có đóng chặt lại thì có thể mình nhìn mình thấy cái lượng nó nhiều. Nhưng mà mình cho còn một phần ở ngoài thì mình cứ lấy cái lòng bàn tay mình đó, mình ấn xuống như vậy. Thì mình sẽ cho đủ hết cái lượng bột vào trong khuôn. Sau khi cho hết bột vào khuôn thì mình sẽ dùng cái lòng bàn tay của mình và mình ấn bột cho nó kết dính lại với nhau để mình úp ngược cái khuôn lại đó. Diễm ấn xuống như vậy. Lưu ý là mình luôn dỡ cái khuôn lên chứ mình không có nhấn, tại vì khuôn lò xo đó, nếu mà mình ấn thì nó sẽ đẩy cái bánh ra. Lật ngược bánh lại, ấn xuống và mình dùng hai tay mình giữ cho thật là chặt nha, khoảng 10 giây. Như vậy thì cái bánh nó sẽ chắc và nó rõ nét hơn. Sau 10 giây thì mình dỡ lên và mình đẩy cái bánh ra để trong lòng bàn tay mình luôn. Vậy là xong. Rất là đẹp. Và lúc này bánh nó còn mềm, có thể nó dễ bị rơi những cái vụn bánh ra. Vì vậy mình sẽ để bánh vào trong một cái hộp hoặc là khuôn như vậy. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy cho thiệt là kín. Và mình để cho bánh nó nghỉ 8 tiếng hoặc là qua đêm ha, cho bánh nó săn chắc lại. Sau 8 tiếng thì mình sẽ kiểm tra. Mình thấy bột nó đã thấm với nước đường. Vì vậy những cái vụn bánh nó sẽ không còn rơi ra ngoài nữa. Mình cầm cái bánh lên mình thấy rất là chắc. Và cái màu nó cũng đậm hơn. Nó không còn thấy giống như là cái màu bột trắng nữa. Và ở đây Diễm để cho mình xem. Đây là cái bánh mà Diễm sử dụng cái bột hiệu 2 con nai nè. Và đây là bánh mà Diễm sử dụng bột hiệu xanh ký. Thì mình thấy cái màu chênh lệch rất là nhiều ha. Hiệu 2 con nai thì Diễm thấy bột giống như nó không được nhuyễn, mịn và trắng như là bột hiệu xanh ký.
Và khi mình ăn á, thì Diễm thấy cái bột hiệu xanh ký nó cũng ngon hơn. Bánh khi mình ăn mình thấy nó sẽ mịn, nó dẻo hơn và cái mùi bột nó cũng thơm hơn. Để bảo quản bánh á, thì mình sẽ bọc bánh lại cho thiệt là kín. Sau đó mình có thể để ở nhiệt độ phòng từ 3 cho tới 5 ngày. Còn nếu mà muốn để lâu hơn, mình có thể cất vào trong tủ đông đá nha. Khi ăn thì mình lấy ra để cho bánh nó tan đá là mình ăn rất là ngon. Bảo quản trong tủ lạnh á, thì Diễm thấy bánh nó rất là dễ bị cứng. Bánh đạt á, là khi mà mình cắt ra cái vụn bánh nó không có bị rơi ra ngoài. Và lúc mà mình bẻ miếng bánh thì nó rất là dẻo luôn. Vì vậy nó mới có tên gọi là bánh in dẻo. Bánh in này khi ăn á, thì mình dùng chung với lại một tách trà nóng rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh in dẻo. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.